Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ chơi bài Leet Code số 303, Pay Largest Element in a Stream. Một trường đại học muốn theo dõi những điểm số theo thời gian thực. Mỗi thời điểm, họ muốn biết ra điểm số lớn nhất trong tất cả các kết quả để họ có thể dễ dàng lọc được những thí sinh có điểm số tốt. Không như những bài trước, trong bài này, mình sẽ viết một class. Mình sẽ nhận vô một số integer k và stream of test score, có nghĩa là một luồng những kết quả hoặc là một luồng những điểm số. Mỗi lần một điểm số được thêm vô, mình phải tính toán số cao thứ k và trả về số đó. Vậy thì mình phải viết k-largest class. Nó sẽ có một constructor. Thì ở đây nó có tham số là integer k và một mảng nums. Mảng num này chính là những điểm số đầu tiên khi mà mới khởi tạo. Ngoài ra, class của mình còn có method add để mình có thể thêm một điểm mới vô cái mảng hiện tại của mình hoặc là vô cái string hiện tại của mình. Mình phải trả về số cao thứ k. Trong ví dụ 1, khi mình khởi tạo thì k của mình bằng 3 và những điểm số đầu tiên sẽ là 4, 5, 8, 2. Đầu tiên, 8 là điểm số cao nhất, 5 là điểm số cao thứ nhì, 4 là điểm số cao thứ ba và 2 là điểm số thấp nhất. Tuy nhiên thì khi khởi tạo mình sẽ trả về no. Mình thêm số 3 vô mảng hiện tại của mình. Vậy thì 8 vẫn là điểm số cao nhất, 5 là điểm số cao thứ nhì và 4 là điểm số cao thứ ba. Cũng chính là điểm số mà mình cần phải trả về. Bởi vì k của mình bằng 3. Tiếp tục mình thêm số 5. Lúc này đã có sự thay đổi. 8 là điểm số cao nhất. Hai số 5 này cùng k thứ hai và thứ ba thì mình lấy số 5 nào cũng được. Tiếp đó, số 10 được thêm vô mảng của mình. Lúc này 10 sẽ là số cao nhất. Hai số 5 này sẽ k thứ ba và thứ tư thì mình trả về số 5 nào cũng được. Và cũng tương tự như vậy cho số 9 và số 4. Với cách giải brute force hoặc là cách giải ngây thơ, mình có thể sử dụng sort để sắp xếp lại tất cả các điểm số theo tự từ bé đến lớn. Khi cái mảng này sắp xếp lại rồi, mình có thể dễ dàng lấy được điểm số cao thứ k. Tuy nhiên trong bài này nó sẽ không hiệu quả, bởi vì mỗi lần mình thêm một điểm số mới, có nghĩa là mình phải đi sort lại nguyên toàn bộ cả cái mảng. Mình lấy ví dụ nếu như mảng của mình nó có rất là nhiều phần tử, thì mỗi lần sort như vậy nó sẽ rất là lâu. Chưa kể nếu như mình có rất là nhiều add, phải add rất là nhiều số, thì mình phải chạy lại thuật toán sort rất là nhiều lần, nó sẽ không được hiệu quả. Vậy nên thay vì dùng sort, trong bài này mình có một cấu trúc dữ liệu gọi là heap. Với cấu trúc dữ liệu heap, mình có thể dễ dàng lấy ra được phần tử lớn nhất hoặc là bé nhất trong thời gian là O of one. Ok, vậy thì bây giờ mình sẽ đi sâu vào cách giải. Heap là một cấu trúc dữ liệu. Nó có thể cho phép mình truy xuất giá trị nhỏ nhất hoặc là giá trị lớn nhất trong thời gian constant, có nghĩa là O of one. Khi mình thêm một phần tử vô heap, nó sẽ tốn O log n. Và khi mình pop hoặc là mình lấy phần tử trong heap ra, nó cũng sẽ tốn O log n. Tuy nhiên khi mình lấy phần tử ra, mình sẽ lấy ra được phần tử nhỏ nhất hoặc là lớn nhất. Ví dụ như nếu như là min heap thì mình sẽ truy xuất phần tử nhỏ nhất trong O of one và mình có thể lấy phần tử nhỏ nhất đó ra trong thời gian là O log n. Vì với bài này mình sẽ sử dụng một min heap. Đầu tiên khi mình khởi tạo mình sẽ có k bằng 3 và mình có 4 điểm số đầu tiên, mình sẽ lần lượt thêm vào heap. Trên thực tế tuy heap là một cái mảng này có thể được biểu hiện dưới dạng cây. Ví dụ như cái min heap này có thể biểu hiện dưới dạng cây như sau, có nghĩa là những nốt ở trên sẽ luôn luôn bé hơn những nốt ở dưới và nốt gốc sẽ là nốt bé nhất. K của mình bằng 3 nên mình sẽ cần một cái min heap có độ dài bằng 3. Min heap đang có độ dài là 4 nên mình sẽ pop một phần tử ra ngoài. Thì khi mình pop từ một cái min heap, mình sẽ luôn lấy ra giá trị bé nhất. Mình sẽ lấy số 2 ra ngoài. Trong mảng của mình còn 3 phần tử. Mình thêm số 3 vô heap. Khi mình thêm số 3 vô, heap của mình nó có độ dài bằng 4. Tuy nhiên thì mình chỉ cần 3 số lớn nhất nên là mình cũng sẽ tiếp tục pop từ trong min heap ra. Mình pop số 3. Mình muốn trả về số điểm lớn thứ 3 thì ở trong min heap của mình đang có 3 điểm lớn nhất. Mình chỉ việc trả về số điểm nhỏ nhất, đó chính là số điểm k thứ k. Và ở trong min heap mình có thể lấy giá trị nhỏ nhất trong O of one, mình sẽ trả về số 4. Tiếp đó mình thêm số 5 vô. Mảng của mình đã vượt qua 3, mình pop số 4 ra ngoài. Mình trả về giá trị nhỏ nhất trong heap thì mình có 2 số 5, mình trả về số 5 nào cũng được. Mình lại thêm số 10 và mình pop số nhỏ nhất chính là pop số 5 ra và mình trả về số 5. Mình tiếp tục thêm số 9, mình sẽ pop số nhỏ nhất ra ngoài và mình trả về số nhỏ nhất hiện tại là bằng 8. Và tương tự như vậy cho số 4, mình cũng sẽ pop số 4 này ra và mình sẽ trả về 8. Mình phân tích độ phức tạp, time complexity. Mình có n số, mỗi số mình sẽ thêm vô heap. Thì khi mình thêm vô heap, nó sẽ tốn log k.
Bởi vì heap của mình luôn có k phần tử. Mình thêm vô heap nó sẽ tốn log k. Quay complexity nó sẽ là O of k. Bởi vì mình phải cấp phát bộ nhớ thêm cho heap thì heap của mình có k phần tử, mình sẽ tốn O of k. Bây giờ thì mình đi code cách này thôi. Trong class kLargest của mình nó sẽ có một hàm constructor và một hàm add. Đầu tiên, hàm constructor, hàm khởi tạo, thì mình sẽ tạo một cái thuộc tính bằng cách là mình gọi self.k để mình lưu lại cái biến k này. Ngoài ra thì mình cũng sẽ có min heap. Mình đi qua từng phần tử trong num và mình push hoặc là mình thêm dữ liệu vô min heap. Sẽ gọi heap push và mình sẽ truyền vô cái heap mà mình cần phải thêm và số đó chính là num. Qua tới hàm add, khi mà mình nhận được một giá trị mới hoặc là một điểm mới thì mình sẽ push vô min heap của mình với giá trị là val. Mình sẽ một vòng while thì mình sẽ lấy những phần tử từ trong heap ra cho tới khi nào mà heap của mình nó có độ dài bằng k. Có nghĩa là while length của min heap lớn hơn k thì mình pop số từ trong min heap ra thì nó sẽ pop cái số bé nhất. Khi mà nó pop những cái số bé nhất trong heap của mình sẽ còn lại những số lớn nhất. Thì heap của mình nó có độ dài k thì mình sẽ thu được k số lớn nhất. Và với tính chất của min heap thì cái phần tử đầu tiên luôn là cái phần tử bé nhất. Mình sẽ trả về cái phần tử đầu tiên. Ok, bây giờ sẽ chạy thử nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.